Rồi, cảm ơn. Em đây không có. Em Đủ không? Đủ nước là có 3 chai thôi, nhường cho đi. không sao không sao. Uống rồi, uống hồi nào? Rồi Uống rồi à? Anh Tọa. Có đấy. Anh Uống đi anh. uống. Anh không uống nước này, anh chỉ uống nước lọc thôi. Anh mới Hà Nội giờ 12 giờ. Mới bao giờ rồi 12 giờ tối à? Hà Nội thì chưa đi. Rồi đi chơi Hà Nội mùa thu đẹp. Hà Nội đi chơi. 10 ngày nữa ra tiếp. 10 ngày nữa đi tiếp. Đi chơi ở đâu? Hồ Tây, Ninh Bình. Ninh Bình Tràng An. Tràng An. Mà bây giờ nước vô không lên không vô được. Yên Tử. Yên Tử. Đi chơi rồi. Yên Tử. Hà Nội. Hà Long. Kappa. Chưa. Kappa chưa? Chưa. Đi công tác chứ đi chơi đâu. Cái này nhưng mà Nói chung anh cũng không cần đọc nhiều, nó điều khoản nó cũng na ná, người ta cũng không có làm gì khác hợp đồng đâu. hợp đồng nào Để bây qua giờ cái bảo điều tận khoản này là tên đều một cái hợp đồng này ra hết á, nó thì khác nhau thôi. Anh coi cái gì mình đã ghi mình phải hiểu mà hiểu cũng xảy ra sao biết đâu mà đó. Đúng rồi. Cái này anh coi chỗ chủ yếu là thông tin của anh Zone có đúng không? Giờ sang tên lại cho ổng mà sang trực tiếp luôn, không có sang qua gián tiếp gì hết, trực tiếp là sau này tên của ổng trên hợp đồng luôn. Rồi anh chỉ nhận cái tiền anh đã đóng với tiền trên lệch có một tí đó. Bây giờ giờ nghe nói giờ trên lệch tới 200 mấy triệu. Bởi vì có nhiều cái một cái dụng anh phải cắt nắp rồi. Hôm qua anh John đi đâu vào sân bay? Sân bay quay trước đi. Đi du lịch đấy. Không ta không có. 3 ngày không có lần 20 ngày. Cái phần thanh toán 900% xong rồi là được nhận về rồi ạ. Thì khi nào bên em có thông báo mà bạn giao sổ làm sổ hồng á thì có sổ hồng thì phải đóng 5% nữa. khi nào có Thì là có dạ, nói chung là trong đây không có điều khoản về nó về sổ hồng hết. Chứ thường thường mua lại của người ta mà cái tên bảo của tên của người ta này nói là chỉ ngược trên đầu của nó. Xong quá. Anh vô xem cái này chính xác trên đó. Thông tin của anh này. Lấy chính xác chưa? Tên, số. Trong bên cái sản phẩm của bên em là khi nào đủ 30% thì sẽ được nhận hợp đồng. Dạ, khi nào mà đủ 30% thì có được nhận hợp đồng. Dạ. Dạ, Hôm nay chắc chắn sao rồi.
Đúng rồi, xong cái này là của anh rồi, giờ là đóng đâu. bây giờ là xong rồi. Làm xong rồi, bây giờ anh chỉ là đóng tiền cho anh giống như Trả sao. tiền. Trả Thì tiền. là mình nói tiếp ba lần này cho nên tại vì phần thôi tại nó cũng lại đang ở phần thứ 14 của chị. Nếu mà chúng ta chắc xong hợp thứ 15 rồi thì cũng luôn là đợt 5 rồi chị. Thì nếu mà anh nhận hợp đồng anh đồng ý anh nói ra được cho nên thì anh nhận hợp đồng. Ok là ký hợp đồng. Còn tiền nó sẽ tiếp tục bán cho anh nên còn tiền bên em thì là chuyện đã không có tiền là nhà của em đây là trong khoảng 10-15 ngày nhà. Tại bây giờ em cũng cần gấp lắm tại cũng phải đặt trong thì một giờ còn bây giờ không có nhà không là nhà tại vì anh dân tầm có thời điểm này là rất là dễ luôn tại vì chị em không bán hợp đồng từ đầu đến tháng rồi. Nhưng mà đóng tới đợt mấy thì Dạ giờ em đóng tới đợt 4 rồi anh. à, Dạ anh có thể nhìn là bộ số 2 á. rồi mình Nếu mà đóng tới đợt mấy thì thì nếu mà mình đóng tới đợt 5 mà mình chỉ lương và một năm mình phải đóng 45% là lúc đó là mình chuẩn bị nhận nhà rồi đó anh. 400. Dạ. Nói chung là bây giờ á là hiện tại BB của mình đang ở phần thứ 14 rồi thì bên em đang tiến hành thanh toán đợt 2, đợt 3 và đợt 4 luôn anh ạ. Thì nếu mà anh do nhận hợp đồng tại cái thời điểm này á thì phải đóng tiền lúc 3 đợt cho em là 15% á anh. Dạ. Đã nói mình hơi bị trễ do mình đang chờ làm thủ tục, nghe người ta đóng lâu rồi. Đúng rồi. Đợt 2 là thanh toán từ hồi đầu tháng 9, đợt 3 là từ hồi đầu tháng 9 rồi. Đợt 4 thì là tháng 10. Dạ. Anh Vũ là mới đóng cái đợt này. Dạ đúng rồi, phải đóng 20%. Hai đợt này chưa? Chưa. Dạ. Bây giờ mua thì khi nào đóng hai đợt này? Dạ. 3 đợt luôn anh, đợt 2, đợt 3, đợt 4 luôn. Dạ. Mà có còn bao nhiêu? Tổng cộng là nhân 3 lên là Trăm là mấy. 200 triệu á. Đúng không? Chưa tới là năm mấy. Trăm năm À, trăm mấy, Là trăm mấy. khi nào đóng này? Dạ trong khoảng 10 đến 15 ngàn á. Em nói cho ông hiểu là thời điểm mua 10 cái tiền anh sao lại hai lần này. 지금 계약서 바꾸고 여기 포인트 형태해야 돼요. 어? 돈이 여기다가 여기까지? 네, 해야 돼요. 계약서 바꾸고 아니 지금 그렇지 그러니까 hôm nay 여기가 bao nhiêu tiền? Trả tiền không? Hôm nay thì- 800 xong rồi chị. Đúng rồi, cái đó là tiền chênh lệch cho anh Vũ. Vừa bao gồm cái phần này rồi, với tiền chênh lệch luôn. Còn cái phần này thì anh tự đóng cho chủ đầu tư. 아까 얘기했잖아. 저기 3억 6천만 60만 원. 근데 이거는 은행 대주에 맞아. 그거 알아. 지금 돈 준비했어. 다 됐어. Kêu ông chuyển tiền ở trong vô cái hợp đồng cái số tài khoản của chủ đầu tư. Cái đó xíu thì em sẽ chuyển lên cái phần phán. 이게 뭐야? 계좌번호 이게 계좌번호? 돈을 가져왔으니까 여기 줄 거야. 안 되는 거예요. 어? Dạ, nghe lên đó. 현금을 줄 거야. 근데 왜안 보이죠? 나의 짠ting không được. Trả tiền thì trả tiền cho chủ thôi, còn tiền mà đóng cho chủ đầu tư thì một là trả bên này, hai là chuyển khoản thì tùy lúc đó tùy do Cái đó chị chuyển khoản. 거기 지금 여기서 돈을 대? 지금 그냥 현금인데 현금 그분에게 이분. 근데 여기 공동사회자이니까 음. 대좌번호 주면 돼요. 아니 여기 지금 이 사람이 해서 여기 사인하면 되는 거야. ông bảo là bây giờ đưa tiền cho anh xong rồi cái tiền này Đúng rồi. Đúng rồi. Rồi ký tên trong cái giấy cọc mà anh em mình thỏa thuận này. Rồi còn cái phần hợp đồng thì xíu nữa cô này đóng dấu cho đưa cho John luôn, là không có yêu cầu tới nữa. 돈을 주고 여기서 이제 사인을 하면 되는 거야. 그렇게 하면 되지. 안 됐는데요? 왜? 다른 거 이거 다른 거 이거 계약서 있잖아요. 계약서 이거 바꾸면 여기까지 그게 이거야 이게. 그게 저거 처음에 계약한 거고 이 돈이 이제 여기까지
저기 4.30 triệu. 360 triệu là John phải đóng cho Vũ, còn cái phần còn lại đợt 1, đợt 2, 3 là giờ người ta kêu đóng sớm. Cho nên Đóng đây là đóng còn sớm. trong vòng 3 tháng ba nữa. ba ba mươi triệu này là Từ khi chuyển hợp đồng này 180 Đúng rồi. ngày sau là Bao nhiêu? 첫 번째 nó áp dụng đó là 첫 번째 cái hợp đồng của 그 mình 돈은 từ hồi đầu năm 사람에게 là 투하된다고 mua đặt cọc từ hồi đầu đến năm. 현재 세 Coi như 번째 giả sử như nếu mà Vũ mua á, thì Vũ phải họ phải cho vậy. Còn giờ Vũ chuyển qua thì thời gian mình chuyển nó làm nó lâu quá, thành là nó đã trôi qua được 1-2 đợt rồi. 미리 줘야 Tí toàn hiểu không? Nó đang trôi 1-2 đợt mà Vũ cũng chưa đóng. 이거는 đang chạy đà là 이거 450 triệu. đúng rồi 150 triệu. 이거는 보이죠? Không phải mình 10 ngày, 10 ngày. 10 hay là thôi bây giờ em cho ông nói ông ấy cho ông 1 tháng đi cho ông xoay đi. Bây giờ ông đóng đợt 1, đợt 2 chút 그럼 이거는 이제 다른 돈이네. 이제 이거는 이제 이분 nhưng mà 드리고 cho ông chở 이건 내가 은행에서 은행에서 줄 돈을 이렇게 cho 회수했단 20 말이야. ngày được. 20 ngày được đó. 3 tuần. 이건 3 계좌 tuần. Cho ông xoay sở tiền. viết hợp thêm. Đây. 직접 어. 이전에 안 된다고 할 생각을 đây là hợp đồng. 그러면 50, 52, Cái này một tí là anh cầm được một bộ mà. 2 bộ. một bộ à? Anh cầm được một bộ thì anh không cầm ghi cái này là đâu. 그러면 Cái này không ghi đi. 알았어. 여기까지는 Đúng rồi đây. Cái này là của anh Vũ. Anh phải đóng cái này 360 triệu cho anh Vũ. anh trai. Đúng rồi. Anh giữ lấy về 60 triệu. cái này còn- 1, Đúng rồi. 2, 3. Đúng rồi. 3 đợt này anh sẽ Đây. thanh toán trong vòng 10 ngày. 이 회사는 Anh 10 ngày thì anh phải chịu bỏ một số tiền 1.50 triệu. Đúng rồi. 1.50 triệu. Ờ. Ok. Đây. Anh ký đi hợp đồng đi. 그럼 다 된 거야? 이렇게 하면 오케이. 그다음에 밭 하나 어래 꽁띠랑 꽁띠. Đúng rồi. Cái đợt 5 là sau 2 tháng. Phải không? Đúng rồi, đợt 5 thì vẫn theo tiến độ giống như bình thường mọi người. Giờ nó sẽ đến tầm 10 ngày cách đó. 못한 키나우 못한 짝게 키나우 이렇게 내가 이제 지금 이제 3달치를 지금 주는 거야 이제 주고 이제 한 번만 한 달치를 주면은 이제 집이 다 끝나고 내가 45%. 45. 이거 봐. 그러니까 이제 이거 봐. 이제 이게 이제 한 달, 이제 2달, 3달 이게 이제 바탕 이렇게 짧게 키나우 못한 짧게 3월의 냐 캣톡 캣톡 3월의 썸 몸물랑 Đúng rồi. 저도 까나야 시기 못남 쌍남 3월의 Sang năm đúng rồi. Sang năm. 이게 그러니까 이게 이제 지금 3달치를 먼저 주고 그 다음에 이제 다시 이제 이 주고 나서 한 달, 2달 뒤에 이제 이거 내고 그 다음에 집 다 끝나고 이제 이거 주는 거지, 맞지? 그럼 이제 오케이. cái đợt năm này thì không phải nếu như có lãi không? dạ đúng rồi, cái này là phần hoa chị, nhưng mà hoa là không là mình mới sang phần hoa khi là hoàn thành là xong xuôi hết rồi thì lại nhà y chang thế này là anh có tính toán 45%. Nhà nó sẽ đóng Mà mới một năm sau thì ông phải đóng số tiền 15% bây giờ rồi ngay sau đó phải đóng luôn cái nhà nhà và bây giờ là nhà hợp đồng nó bị trễ rồi chị. Em đầu tư đó là 15 để khách hàng rồi, đầu tư là 15 này là khách hàng đã đóng tiền đó là nếu mà anh ra là hợp đồng là cuối tháng không chính do nó không tính là 18 Sau này nhà Cuối tháng đi, cuối tháng cho ông dư chút ông không nhiều quá. để không còn với khách hàng. tất cả Thì em nói chỗ sếp cho cuối tháng nữa. hay là nhận nhà với chị trai này nè. Chứ ông xoay tiền không kịp. Chị trai là ok. chị giấy Chị trai. tipshare đây sữa nối đồ này nhé 20 cm. Ok. Cái đó thì trước 6 tháng nha.
trước khi sau tới nhận nhà thì anh sẽ có một cái ký kết anh gửi cho bên đơn vị thi công mình nói là sự các công việc cho Tiếp xúc. ok. nói chung là hai bạn cũng là có 5 triệu nhưng mà Cái số điện thoại trong này nó bị sai tên đó, hồi nãy mới nói cập nhật số điện thoại cái gì liên lạc không rồi. không sao. Em ghi lại để em gọi điện cho họ. Đúng. Cái thời Dừng số á, dừng số. đúng rồi nhé. Nên là nãy tôi ấy là tôi lúc đầu cái số 091 của ổng á, để ổng liên lạc qua lại cho nó dễ. 그러면 이제 11월 2일 날 Cái này không cần sửa 11월 2일. họ cập nhật đây được rồi. tháng năm năm Không hai phải tay. được mà nó không ảnh hưởng. chưa ở đây 뱅크 온라인 tháng 11 hai tay ở Phú Sáng. Ừ. Mùng 2 tháng 11 tháng 8 ba rồi. Ok, tôi làm việc 20 tay, làm việc 29 tay kết thúc công việc thời gian. Tức là ông mới làm việc đến ngày 29, còn ông không có thời gian để làm để mang tiền đâu. 2 tháng 11 là ông đóng 3 lần không chuyển khoản cho xe. Rồi ổng hứa chính xác, ổng hứa thấy ổn. 이거 온라인 번호가 Dính nhau, dính nhau. Nói chung là nó tao thông báo em phải ghi số tài khoản là bên đó bên chuyển khoản hay gì thì mình biết nó Có gì đi. dạ có chứ nó em cũng cái tờ thông báo đưa cho anh nhau. Bây giờ ý như này. Nói chung là cũng sẽ đi giá bình thường. 온라인 번호. 네? 저기 은행 붙이는 계좌번호. 거기 사진 찍어. Em trong này cái chỗ nào mà nó là do cái sổ đỏ thôi. Đúng không? Để đóng xong rồi. Cái này đưa cho anh mà, đưa cho anh để một khoản mà, không cần chọc đâu. Nên cho ông chụp đi, ông giữ lại cái kia nó cầm đi theo để ông biết số tiền. Cái phần nãy nói gửi luôn cho Không có này thì Mr. John trong thời gian đó đưa đếm tiền cho nó gọn cho nhanh. Nếu mà anh ký không được thì anh ký dài như vậy. Tại vì có một ông trên thì lúc xuống anh chỉ ký ở trong đây thôi chứ anh không có ký giấy. Thì nguyên tắc là mình phải ký hết, tại vì sợ nó không nó đổi ruột. nó đưa. Thì nguyên tắc là mình phải ký hết tất cả các tờ, rồi xong tờ kia mình đóng, họ đóng dấu dắt lai nữa là yên tâm. Cái chỗ sổ này là 50 ngày á. 이게 다 Là khi mà nhận cái họ không nhận hay sao? Chỉ có ngày thôi. Đúng rồi, ký từng tờ một nha. 거기다가 Anh gửi tiền đô hay tiền đô, tiền Việt? John, tiền đô, tiền Việt. Anh trả tiền. Đây để đến luôn trong thời gian đăng ký lâu. bây giờ trả tiền thôi Anh trả tiền đô hay tiền Việt? Tiền USD hay là tiền Trả cho đủ này. 베트남 돈으로 Nên đi đưa đi đến nha. 지금 줘? Đúng rồi. Trong thời gian chờ ký lâu lắm, ký một lần mấy chục tờ lâu. Ngồi chờ ký là chờ đếm nên nó mất thời gian hết buổi. Chắc phải làm rõ cái máy tính này. Khỏi. Anh đếm 100 tờ nhanh lắm. Ừ. 안에 200 nè. 1, 2, 3, 4. 안에 100 cái 7 cái Mấy cái là 350. 안에 600 Rồi. 600
chắc chắn. Điều đang vui câu chuyện Mình muốn gì bảo rồi. đang vui Mình thôi ký vào đây. Rồi khi mà giao rồi ngoài ra còn có đó cái thứ gì khác nữa. Dạ nói chung là tập với là còn đâu còn cái bảo trì đúng không anh? Dạ. Rồi có phí quản lý, nhưng mà phí quản lý nó tùy các ban quản lý tòa nhà đưa ra như là 6.000 một mét vuông á. Còn phí không phải đi bên dưới đấy. Không phải ghi hẳn tên phí thôi chị. Rồi có phí chuyển nhượng gì. Không phí chuyển nhượng Không, cái này không có đâu. nên trực tiếp qua ổng luôn, là không có đóng cái hình phí chuyển Trừ khi nhượng. mà anh bộ anh đã ký hợp đồng rồi thì nó mất cái chuyển nhượng. Anh này em chưa được. nó cần mang. Lên kêu này đi ra học này luôn. Học đi, học đi. Đây vì nó là đi học. 이름 이름 Đây, Ở đây em có photo phải không phải. Chứ anh là cầm nhiều một bãi đấy. Không tại vì anh nãy giờ anh đọc lại cái này còn cầm gì là không giữ cái bản mà không ký. Tại vì photo cho anh một quả. Khi là photo đã anh đọc lấy lại khi nào hả? Photô đây hơi lâu nha. Hơi lâu rồi. Dạ. Em lấy photo của em nó đi lâu rồi, tôi sửa được đó, nhưng photo này lại tăng hơi lâu. Không có em vô em ra được hết. Photo lâu. Cái nào cũng mỗi con này là gì chưa là thanh toán em không ký tên sai ký đó sai nói cho sai ra này. ký dưới
họ sẽ xuất hóa đơn bằng đúng cái số tiền mà 30% ban đầu. Ví dụ là căn của mình đi lấy hợp đồng mà họ số tiền như thế này khoảng 300 mấy, còn cái phần mà chênh lệch thì đi trên dụng thì cái đó mình không tính. Bây giờ là xuất bản nhân từ đây, còn phần còn lại phải đóng theo tiến độ của chúng tôi tự đi ra. Theo độ sau này xuất tiếp để nó lấy cái đó nó làm. Đúng rồi. Tại vì họ phải Họ ở bên mình không cần đi đóng. mình nắm cái đoạn đầu của họ là họ đang làm Cái giấy này như vậy là sai ok. cái tên, Mình nó cứ vậy. sai cái tên căn hộ. Không sai. Bởi vì cái này chỉ là của cái tên. Nên Nó bắt bò đúng không rồi. lỗi của mình. Chỉ có mấy cái đó mình. Còn cái địa chỉ này kia bây giờ thay đổi được mà. Địa chỉ thường trú. Đúng rồi, địa chỉ thường trú. Ừ. Mai mốt em làm sổ hồng là địa chỉ thường trú hết á. Ừ. Nếu mà có, nếu mà có thì số bạn Địa chỉ là đâu cũng không được. Cái này này. Cho người ta biết. Em chờ một chút. Đây là cái bắt bò của anh này. Rồi anh có tờ bánh bo riêng này. cái này khác nhau, cái này À, khác à? công chung rồi. Không trùng thì trả lại cho luôn đi, không có giữ đâu. cái này công chung, À, rồi, ok. cái này khác nhau. Cái này nó 저 번호 사무실에서 공증 쓴 거예요. Cái này không đúng ở không đi vào. Nhưng mà ý này bình thường số mình ghi địa chỉ thường trú. Dạ đúng. đúng rồi. Ngắn không? Tại vì địa chỉ Tại cái thời gian nó lâu thì em có thông tin em gửi cho bạn này, cho cái thông tin cho tại vì bên nếu này mà người ta thay làm đổi sổ. giờ anh thay đổi luôn nha chị. Tại vì nói chung là bên quan trọng số chứng minh ngày cấp với lại địa chỉ thường trú, chứ địa chỉ liên lạc với lại số điện thoại thì không có quan trọng, thì em có thể cập nhật thường xuyên được. Riêng cái địa chỉ thường trú với lại chứng minh nhân dân với lại Rồi bây giờ ghi địa chỉ bên Hàn Quốc phải nha. đúng rồi, có địa chỉ thường trú ở trong sổ khẩu á, kiểu vậy á. Bên mình không có, bên ảnh đâu có hộ khẩu, sổ hộ khẩu đâu. Không có. Đúng rồi, nước ngoài là Nước mình ngoài đâu có sổ hộ khẩu đâu, chỉ chỉ có có Việt Nam là mình em có. lấy passport là đủ rồi đó. Bên bây giờ bên địa chỉ là bên Hàn Quốc, địa chỉ của anh, địa chỉ Địa chỉ Dạ, thường trú á nha. cái này là được rồi. Anh nghĩ là trên passport là được hết rồi. Passport là đầy đủ hết rồi. Em hỏi cho chắc chắn. Chắc chắn trên passport là người ta đã đâu có, bên đó nó đâu quản lý hộ khẩu gì đâu, người ta chỉ quản lý trên passport. Em lấy đúng cái passport là xong. Rồi cái gì thì em cố gắng em giúp ảnh nha, coi như phần đó, phần của anh là xong. Cái này. Ok. Tranh thủ Địa chỉ nhà đi của làm. anh. Mr. John, có gì thì Ra ngoài đó. khó khăn gì thì cần hỗ trợ thì alo Vũ cũng alo qua mình. Ok. Em sẽ nhận Bữa nào đây mình thích thì uống cà phê. Ok. Cũng ở gần đó. Là địa chỉ đó. Cũng ở gần Đúng đó. rồi. Nha Cái này là cái nhà bên kia. Ở Vĩnh Lộc luôn. Còn nha. bên nước họ là có hộ khẩu. trong hợp đồng. Thì cứ làm bài sáng lên đó. Có cần thông tin gì mà liên quan tới Tại vì nếu nói chung là trách nhiệm chung phải làm sao cho ổng cho hoàn chỉnh rồi mới nhận nha lòng. Không phải. Xong rồi đó. Đấy là sau này ví dụ như Cái chỗ này chẳng hạn như sau này mới có vướng gì về vấn đề thủ tục ông Vũ sang tên gì đó cần tôi thì tôi sẽ hỗ trợ vào đó. Rồi công ty nó nói ông này mới mua thì còn chủ rồi không nói vấn đề gì. Ok thì tôi hỗ trợ bằng đó. Còn những phần sau không có gì đó thì bạn trách nhiệm. cái này là có rồi cái nên gì Ok. địa chỉ này là có rồi. Rồi mọi cái là đã ok ha Minh Sơn. Rồi cảm ơn và cũng chúc may mắn. Đi trước nha. Cảm ơn anh nha. John. Ok. Anh đi nha. Anh đi nha. Rồi. Cái gì gặp mấy anh em sau. Rồi, cố gắng cho nó xong hoàn chỉnh là được rồi. Một người lên như này nó xây nó làm được mấy dự án rồi. Ông này thì xây cái này với cái trên kia. Cái này giờ bây giờ là không có một cầu. Đúng rồi. Ở đây là nó thành phần dưới, còn ở trên là đâu đi thuê.
Không, bây giờ là tôi là yêu cầu tôi làm việc không được nghỉ, cũng như bây giờ công việc bắt buộc tôi phải làm, không nghỉ cấp phép cái tháng này để tháng sau bị bù, rồi tôi có được nghỉ hay là mắc luôn? Không, phép đó. Nghỉ tháng mà không cho tôi nghỉ để dồn. Có nghĩa là gì? Tháng này là chú xin nghỉ phép mà công ty vì một lý do gì đó công ty không có biết được là không nghỉ phép. Thì cái này đó là quy thành tiền mà Không ở đây không có quy thành tiền. Hồi đó tới giờ, hồi xưa tới con giờ. biết từ đó giờ như nó bắt đầu bây giờ con phải sự Rồi bây giờ là tôi hỏi cái nữa vậy nè, là tôi còn 4 năm ngày phép á, tháng không được nghỉ rồi bây giờ mắc luôn rồi. thứ nhất là thời gian còn lại số ngày của năm còn lại tính từ tháng 9 trở về trước thì bây giờ công ty sẽ quy đổi thành tiền mặt và trả cho mọi người. Cái đó là từ tháng 10 cho tới từ tháng 10 bây giờ về sau nếu mọi người không nghỉ một đơn xin nghỉ phép có nhưng mà không có xin nghỉ và công ty không nhận được đơn xin nghỉ của mọi người thì tự động công ty 신고를 20일까지. 이게 원본. 이거 원본. 갖고 있으면 돼. Đúng rồi, nó tự 사인. Cái này cái nào? cái này là nó là tương đương với cái này là còn cả hóa đơn mà hóa đơn 30 사인. rồi cái này khi nào mà em qua thì em bởi vì em còn khách nhận hợp đồng cái này em cũng về em tao đi cái này và nữa mà em nhận khách qua đây thì em nhớ mấy tuần Hóa đơn đó. 맞췄지? cái hóa đơn đó thì sau này còn làm anh đơn một tí mà đúng không? Không. Đúng rồi, đánh này Nhận đợt nào có cái nhận đó này. Đúng rồi đó. Phải ổng lương với ổng trước cái đã. Rồi mới phổ biến ra. Mà những khi chưa phổ biến ra bây giờ còn phải ôm ra một tháng không có mà để cho người ta rồi mấy họ còn bây giờ đi chơi họ chú nói cũng không đúng mà bà người nói không đúng, còn con nói thì chú không hiểu đó thì mỗi bộ phận nó đều có cái giấy thông báo đó rồi họ Hóa đơn còn là bà cụ thể hơn còn bây giờ không có cái đó là nhiều người chứ không phải đâu là có một người chú hiểu mẹ thì không được hiểu không? còn cái này phải đơn giản là quen đó rồi cái này không nói nào bây giờ nói gì là nói nào rồi ok anh nào anh giờ người ta gì anh sẽ nói vũ ý là đưa lại cho 여기 선거. 그러면 이제 저기 바점 치우 탕모이모 타이모모 따이. Email tự gì á? 이름까지. Là bây giờ vậy nè, 아 일. email nó không rõ ràng. Bây giờ chú đọc hết cái nội dung của con đưa, chú đọc hết. Thì mail đưa cho con Thảo đi, nó chỉ nói hình thức những cái gì tránh thôi. 바점 치우. Rồi hiểu không? Nó không có rõ. 550 치우. Cái này là tự nhiên của ai?
Ở đây. Vô Đó. chỉ anh Bây giờ nó cái này đầu muốn với lại đầu nhưng con yếu Ở đây. Vô thay hả? có giấy tờ này rồi. Đó. Bây giờ ở bộ phận này có ai có cứ như tôi cầm cái đó lên mua họ 150 hay triệu. đó bằng hiện nay 162 triệu. 168 triệu. con hiểu không? Anh chặt 3 đợt. Chứ không có nghe con biết gì con Bao nhiêu tiêu đâu? Hả? Bao nhiêu tiêu đâu? Chơi. Giờ hết là đây là cái thuốc. Cái này còn về đập không rồi photocopy. Cái này một cái. Đúng không? Giống nhau. Mọi người về tạo điều kiện để mình nghỉ. bây giờ là cũng như bây giờ Đây cái đó là đúng rồi. cái này thì con đứng là đây là con làm cái này Ở phòng này là có 5 người, làm sao mỗi người một người nghỉ để cho nó không còn mà cái bé còn như bên kỹ thuật cũng vậy nghỉ nhưng nó sếp yêu cầu là ngày mai phải làm vì cái giờ tới Bên không, nó là không là biết bên là anh gì nữa ạ. phải tính Anh này là anh con hiểu không? mà cho hợp đồng sao là Chứ không có dồn vô cái tháng sau được. Đây trước xưa con mới thằng tấn ở đây chắc chắn mới cái Cái đó phải con phải nói việc mà tôi mới hiểu chứ còn bây giờ thằng nói em đây chứ không có hiểu. Hồi sáng giờ để tôi xem việc cái chủ đó. em chơi chi nhà máu bây giờ thì anh bây giờ bây giờ quay lại đây khổ này bây giờ thì tin nhắn mình đi lên trước xưa tôi alo treo ở đây trước xưa học tinh viên 걱정하고 있다. 대문자 써지는데 괜찮아 대문자. về em về trước nha. 나 Xong rồi lại về cái gì gì đấy về chung đó về trước về trước nha. 그리고 이거는 Dạ.